từng cơn gió khẽ vô tình chiếc lá lìa cành buông xuống lòng đường thôi nhìn chiếc lá tôi nhớ về cô bé đang yêu của tôi. Mùa đông đến em phân cười, em ước mình là bông tuyết ngoài trời để được bay mãi lên thiên đường. Một khi anh đứng tuyết rơi, tuyết trắng tơ đâu em mơ, chỉ có tôi bên cạnh em thôi. Mùa đông đến dẫu khiến em sẽ lạnh, đừng lo vì còn tôi đây bước cùng với nhau dưới cơn mưa phùn rất lâu. Tôi nhìn em đỏ mặt, em không nói khiến cho lòng tôi bồi hồi. Trong ngàn phân em thấy lòng lạnh muôn ngàn tuyết rơi. Một mùa đông em đứng đó, một mùa đông em đêm. Từng con gió khẽ vô tình chiếc lá rơi. Chúc mừng ngon.